anh thấy không, cái cát này nó bị ướt cái xong mà em để gì vô cái nó hít nước vô hết. Đó, cho bé nuôi hamster để bé biết yêu thương động vật, rồi yêu thương bản thân, rồi sau này yêu thương cha mẹ, biết cách chăm sóc cha mẹ. Đó, nuôi hamster hay lắm. Nhà ừ, nhưng... Từ. Nhưng mà anh đừng có cho nuôi nhiều nha. Chị nuôi nhiều đẻ mệt lắm. Không, có nghĩa là bây giờ nuôi như thế nào là chỉ là hoàn lợi chứ.